cho cái bảo hiểm khi mình chúng ta mua. Và khi nào chúng ta có điều gì chúng ta khiếu nại thì chúng ta sẽ làm cái appeal. Nhưng mà cái balance billing đó là cái gì? Balance billing là cái provider will bill you the difference between the provider charge and the allowed amount. Giống như quý vị nhớ là cái người bác sĩ mà khi họ khám bệnh quý vị đó thì thường thường có thể là thí dụ trung bình họ trả là 100 đồng. Nhưng cái bảo hiểm họ chỉ trả, đồng ý chỉ trả là 75 đồng thì quý vị phải trả cái tiền còn lại tức là 25 đồng. Thì cái đó gọi là cái tiền gọi là balance billing. Chúng ta phải nhớ là lúc nào khi mà mình bị đổ tiền đó phải nhớ đó là cái billing mà người ta gọi là balance billing. Thì trong những cái tờ giấy quý vị tôi đã dịch sẵn, tôi đã in sẵn cho quý vị để mà về nhà xem thêm, tại vì có thể quý vị sẽ không nhớ được hết. Còn cái co-insurance là gì? Co-insurance là you have to share the cost of the covered healthcare service for the allowed amount. Có nghĩa là quý vị phải đóng thêm tiền chứ không phải là lúc nào. Có nghĩa là ví dụ như cái tiền đó là 1.000 đồng thì quý vị phải trả trước 1.000 đồng chứ quý vị không phải thắc mắc gì hết. Quý vị làm cái gì, quý vị vô bệnh viện, quý vị mua thuốc hay quý vị đi khám bệnh thì quý vị phải trả hết cái 1.000 đồng đó thì cái bảo hiểm nó bắt đầu nó mới trả lại cho mình. Thì cái đó là cái deductible. Còn cái co-payment là chỉ cái tiền quý vị phải trả khi đi khám bệnh thôi. Tức là cái bảo hiểm nó quy định là mỗi lần quý vị đi khám bệnh thì quý vị phải trả 5 đồng, 10 đồng, 20 đồng, 30 đồng là tùy theo cái tiền chúng ta đóng cho bảo hiểm. Nếu ta đóng ít quá thì nó bắt mỗi lần mình đi khám bệnh phải trả nhiều. Có nhiều người tôi thấy phải trả tới 30 đồng, hay là đôi khi phải trả tới 50 đồng là như vậy. Đó là tùy theo cái số tiền mình bỏ ra, gọi là co-payment. Exclude services, có nghĩa là những cái gì mà cái bảo hiểm nó không có bảo cover cho quý vị. Ví dụ không phải là chúng ta mua cái gì mua bảo hiểm là nó sẽ trả hết. Có những cái thuốc nó sẽ không trả, hay là có những cái dịch vụ mà chúng ta đi ngoài đó, ví dụ như đi chăm cứu hay là đi làm cái này nọ thì họ cũng sẽ không trả. Thì cái đó gọi là exclude services. Còn cái habilitation services là cái gì? Là phục hồi chức năng, tức là những cái gì mà thí dụ những cái trẻ tật nguyền hay những trẻ nó không nói được thì nó phải đi khám nhiều chỗ lắm, nào là đi tập rồi đi tập nói rồi đủ thứ hết. Thì lúc đó thì cái đó nó là những cái service mình sẽ mua bảo hiểm, mình sẽ phải hỏi họ là thực sự họ có cover cái này không. Đôi khi bảo hiểm mình mua nó không có trả những cái tiền này thì khi chúng ta có những cái chuyện xảy ra thì họ sẽ không có trả tiền. Cho nên là phải chú ý những cái điều đó như vậy. Còn cái home care service là những cái chăm sóc tại nhà thì chúng ta phải hỏi là bảo hiểm nó có cái khoản đó hay không nữa. Chứ không phải là lúc nào cũng có home care service cái gì à. Những cái bảo hiểm bình thường thì họ không có đủ trang trải cho những gì như vậy. Và cái hospice service cũng vậy, là dành cho những người mà bệnh cuối cùng trong vòng 6 tháng thì họ sẽ qua đời đó, thì họ sẽ được cái tiêu chuẩn để mà được cái hospice service. Và in-network co-insurance nghĩa là sao? Tức là cái số tiền mà quý vị phải trả thêm tại vì để trả cho những cái người mà có hợp đồng với cái bảo hiểm đó, thí dụ 20% cái tiền quy định. Có nghĩa là thêm, nghĩa là sao? Có nghĩa là khi một người bác sĩ chuyên viên, một người specialist họ ký hợp đồng với cái bảo hiểm đó thì họ nói là bây giờ mỗi lần tôi khám bệnh đó thì cái bảo hiểm sẽ đồng ý trả cho họ là 100 đồng mỗi lần như vậy. Nhưng mà cái người bác sĩ chuyên viên đó họ nói là 100 đồng quá rẻ, tôi không có làm gì được. Tôi phải khám người bệnh đó nửa tiếng đồng hồ. Tôi phải nghiên cứu cái khó khăn của họ, rồi tôi phải viết một cái thư để tôi trả lời cho cái người bác sĩ gửi đến nữa. Quá mất nhiều thời gian mà có 100 đồng tôi không đồng ý. Thì họ bắt buộc cái người bệnh phải trả thêm, có thể là 150, tức là mình phải trả 50 đồng. Thì mình nhớ là có những cái câu chuyện mà chúng ta phải hiểu như vậy. Thì trong cái network là sao? Trong network là tất cả những cái gì mà quý vị trả cho những cái chuyên viên y tế, bác sĩ, y tá, là những cái nơi chụp hình, và những nơi đó họ phải có ký hợp đồng với cái bảo hiểm mới được, thì gọi là in-network. In-network có nghĩa là tất cả đều được có một cái contract hết, tức là có một cái hợp đồng giữa cái bảo hiểm và cái người đó, và với thương lượng cái giá cả sẵn rồi. Và thường thường thì cái người mà cung cấp cái dịch vụ đó không được đòi hỏi thêm, thì đó gọi là in-network. Còn nếu chúng ta ra khỏi cái network đó thì gọi là out-network. Thì lúc đó thì chúng ta sẽ bị trở ngại, tại vì cái tiền chạc nó sẽ rất là khác. Bởi vì quý vị đi thì chúng ta hỏi là bảo hiểm nó có nhận cái bác sĩ đó có nhận hay không, thì đó là cái chuyện. Còn cái non-preferred provider là cái gì? Non-preferred là những người mà thực sự cũng là bác sĩ nhưng mà họ không ký hợp đồng với cái hãng bảo hiểm.
họ chỉ muốn nhận tiền cho những người nào mà tới trả tiền thì họ được phục vụ thôi, tức là họ không sử dụng cái bảo hiểm. Tức là nếu mà gì đi ra ngoài cái đó thì bây giờ hỏi kỹ là bây giờ nếu tôi đi ra ngoài cái network thì những người non-preferred như vậy đó thì họ lấy bao nhiêu tiền mà tôi sẽ trả bao nhiêu tiền, và cái bảo hiểm có đồng ý để trả như vậy hay không. Đó, quý vị nhớ là khi dùng cái chữ non-preferred provider là chúng ta phải nhớ như vậy, không phải là bác sĩ không, mà có thể là dịch vụ chụp hình, dịch vụ về therapy vân vân thì gọi là non-provider. Còn out pocket limit nghĩa là sao? Tức là chúng ta mua bảo hiểm nhưng mà không phải bảo hiểm nó bắt chúng ta trả hết tất cả. Ví dụ như bây giờ mình vô bệnh viện nó đòi 40.000 thì cái bảo hiểm nó phải có một cái giới hạn, tức là tôi sẽ chỉ trả bây giờ 40.000, không phải là bắt tôi trả hết, tôi chịu không nổi thì sẽ limit, ví dụ giới hạn là tôi trả 25.000 thôi, bảo hiểm phải trả 15.000. Thì vì nhớ là khi mua bảo hiểm chúng ta phải nhớ những cái đó và đọc cái tờ trong bảo hiểm, chúng ta phải hiểu là như vậy đó. Thì cái plan là cái gì? Cái plan, khi người ta nói cái plan, quý vị nhớ là cái quyền lợi của tất cả những cái người mà do những người chủ hãng, những công đoàn, những cái người mà đã đồng ý đã trả tiền bảo hiểm cho quý vị thì nó gọi là cái plan. Cái plan thì chúng ta thấy có nhiều cái plan, tức là của những của cái nơi mà họ bán, cái nơi mình đi làm đó, thì người ta nói bây giờ tôi sẽ cho cái gì plan này, plan kia, quý vị chọn, tức là cái bảo hiểm này để quý vị chọn, bảo hiểm kia quý vị chọn, quý vị tùy theo cái túi tiền và tùy theo cái bảo hiểm của cái hãng nó sẽ trả thêm bao nhiêu thì chúng ta có một cái plan. Ok. Còn pre-authorization là cái gì? Tất cả những cái gì mà bảo hiểm nó không đồng ý đó thì người thầy thuốc phải xin phép họ. Tức là ví dụ tôi mua thuốc nó mắc quá 1.000 đồng tháng không trả thì bây giờ thầy thuốc phải làm thế nào, làm đơn, làm kiện gì đó, làm thế nào để mà cho cái bảo hiểm nó trả, hoặc là phải xin phép trước. Ví dụ như chụp MRI thì phải xin phép trước thì là pre-authorization. Cái nào bảo hiểm nó đồng ý trả đó thì chúng ta mới đi chụp, nếu không họ không trả tiền thì mình phải chịu thôi. Thì lúc nào phải nhớ là cái pre-authorization là cái ý nghĩa là như vậy. Còn preferred provider là cái gì? Là những người mà cung cấp dịch vụ mà đã ký hợp đồng với bảo hiểm gọi là preferred provider. Còn non-preferred là những người không có cái sign contract. Còn premium là cái gì? Premium là cái tiền chúng ta phải đóng cho bảo hiểm để có được bảo hiểm. Để ra chút xíu nữa khi được thuyết trình về những cái dùng danh từ này thì quý vị hiểu trước để tôi có phải dịch lặp đi lặp lại. Tại vì cái người dịch bữa nay thì cô cáo nói là thời tiết cô không đến được, của bố biết bộ SOS nhưng mà không đến được, nên ra có thể chút xíu là tôi phải đứng ra dịch cho quý vị thôi, chắc không có gì nào để mà có thể làm. Thì thuốc cũng vậy, cũng phải bảo hiểm cũng phải đồng ý trả cho mình, và những cái prescription drug cũng vậy, tất cả những cái thuốc mua là phải có toa bác sĩ. Và cái người primary care physician là những người gì? Chỉ có hai nhóm người y sĩ thôi, đó là physician, medical doctor hay là DO, doctor of osteopathic medicine. Thì cái người bác sĩ DO tôi không biết gì là gì, nhưng mà cũng là một người bác sĩ, cũng tốt nghiệp ở một cái trường y khoa, nhưng mà đặc biệt để dành cho những cái người mà hơi đặc biệt chút xíu và không gọi là medical doctor, gọi là DO. Còn cái primary care provider là những người không phải là bác sĩ, họ có thể là y tá, có thể là những người chuyên viên về y tế như chụp hình nhân dân, nhưng mà gọi là nói chung là primary care provider. Thì chúng ta phải nhớ phân biệt giữa cái physician and cái provider. Còn cái provider chung không đó là khác nữa. Provider là những người mà thực sự họ là những người mà chuyên viên về y tế, nhưng mà họ được chấp thuận, được cái điều kiện, họ được phê chuẩn để mà làm những công việc của thầy thuốc, chứ không phải ai cũng được gọi là những người provider hết. Đó là những người đã được cấp bằng hành nghề, được công nhận hay được họ đủ tiêu chuẩn theo luật tiểu bang. Còn cái đây là cái UCR, tức là những người tiền trả trung bình trong dịch vụ y tế đó, ở một vùng nào đó. Thí dụ như bây giờ tại sao tôi đi khám bệnh Texas, ông bác sĩ ông tính có 50, mà ở Virginia này lại tính tới 60. Thì cái chuyện mà tính 60, 70 cái đó nó tùy theo, không có phải là người nào cũng tính được hết, nhưng mà nó dựa theo cái hoàn cảnh của cái địa phương đó. Chứ như xăng gì, xăng ở Cali nó mắc hơn cái xăng ở DC, và xăng ở DC lại mắc hơn ở Virginia. Thì cái tiền đó nó tính theo cái số trung bình mà những người thầy thuốc về chuyên y tế còn tính trên bệnh nhân của mình như vậy. Thì quý vị hiểu đây là những ngôn ngữ nó tương đối nó hơi lạ đối quý vị, nhưng mà quý vị có cái tài liệu ở nhà, nếu mà cần cái gì chúng ta sẽ lấy cái đó để ra xem lại. Thì đó là cái điều mà tôi sẽ chấm dứt cái trình bày ngày hôm nay.
Thì cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình ngày hôm nay. Thì bây giờ chúng ta sẽ xin quý vị cố gắng đọc cho nhanh. We have about 15 minutes for lunch. Now, the way we do it is the first line we go get lunch, then second line, and third line, and fourth line. Now, I have to do everything in 15 minutes. And then Cindy. Thank you very much. I'm happy to be here today, and the food is wonderful, and the company's great, and it's beautiful snow outside, right? So today we're here to talk about the Affordable Care Act and give you some information about how it's working, as well as how you then begin to sign up. Hôm nay bạn sẽ nói về chủ đề mà cái bảo hiểm mới của Obama, làm thế nào chúng ta có thể hiểu được và chúng ta có thể ghi danh được. So I am with Northern Virginia Family Service, and we are a local non-profit organization that's here throughout all of Northern Virginia. Bà là làm việc cho cái chương trình về gia đình của cái quận Pha Phát và là một cái tổ chức vô vì lợi, và hiện nay là bà là cái đứng đầu của cái tổ chức đó. So our goal with this project is to make sure that people who are uninsured or underinsured are able to get access to health care now that's going to be available under Obamacare. Bà nói là nhiệm vụ của bà là làm thế nào cho những người không có bảo hiểm đó, hay là được bảo hiểm quá thấp đó, thì sẽ được có cơ hội để mà mua bảo hiểm trong cái chương trình Obamacare. Can I, by a show of hands, can you let me know if you currently have health insurance? Muốn hỏi là trong tất cả những quý vị ai mà không có bảo hiểm á, thì is non-insurance. Any kind of health insurance. Quý vị nào có bảo hiểm xin giơ tay lên. Okay. Good. So some familiarity with health insurance. So health insurance is important because none of us ever plan to get sick or plan to get in an accident. But when we do, we need help to make sure that we can get the costs covered. Điều quan trọng của chúng ta là phải có bảo hiểm, tại vì chúng ta không có dự trù trước khi nào chúng ta sẽ bị tai nạn, có khi nào chúng ta bị những cái vết thương, và chúng ta cần phải có một cái bảo hiểm để mà trang trải cho những cái chi phí đó. Health insurance is important because 1 in 3 Americans who file bankruptcy do so because they didn't have health insurance to cover their medical costs. Theo cái thống kê của tại Hoa Kỳ thì cứ 3 người Hoa Kỳ có 1 người sẽ nghĩa là bị phá sản khi họ có những chuyện gì phải vô bệnh viện. So it's also important because with the new reform, healthcare reform, there's also going to be a focus on making sure you get preventative health care and not waiting until you get terribly sick before you get care, but getting it ahead of time. Bà nói là trong cái chương trình bảo hiểm mới đó, thì chúng ta có cái phần gọi là phòng bệnh để mà không có phải chờ thật bệnh nhiều lắm thì mới được chữa trị. Thì trong cái chương trình mà bảo hiểm mới nó có một cái phần gọi là phòng bệnh. So on January 1, we are going to enter a new world with the Affordable Care Act. And so we want to talk a little bit about what some of those changes are. Thì trong tương lai chúng ta sẽ có một chương trình bảo hiểm rất là mới và bà sẽ trình bày vấn đề đó cho quý vị ngày hôm nay. In the past, if you've been unable to purchase health insurance because you were self-employed or you had a small business, you would get health insurance and it would be much more costly. Tại vì trong cái quá khứ đó, nếu quý vị làm một cái công việc mà nhỏ đó, lo những hoặc là quý vị tự làm cho công việc của mình đó, thì mua bảo hiểm rất là đắt tiền. Thì ra cái ngày hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về cái đó. Now through the marketplace, you'll be able to purchase health insurance, and if you have a certain level of income, you will be able to apply for a tax credit, which we will talk about today. Thì bà nói là nếu quý vị đó, mua bảo hiểm trong tương lai đó, thì tùy theo cái lợi tức quý vị làm, thì quý vị sẽ có một cái phần gọi là miễn trừ thuế, gọi là tax credit,
Tức là trong tương lai nếu quý vị mà làm có tiền đó, quý vị cũng có thể mua được, nhưng mà dựa theo cái tiền quý vị làm ra. So coverage now is not, the coverage through the marketplace is not tied to a requirement to have a job and get it through your employer. Cái bảo hiểm này đó, nó không có phải bắt buộc là quý vị phải đi làm việc ở một cái hãng nào đó thì cái người chủ đó mới mua bảo hiểm cho quý vị. Quý vị có thể là không có cần phải đi làm và quý vị làm cho chính mình thì quý vị cũng có thể có quyền để được mua được cái bảo hiểm này. Premiums now, which is what the premiums are, the amount that you pay for the insurance company, are now based only on where you live, your age range, your family size, and if you smoke. Bây giờ là quý vị nhớ cái điều bạn muốn nói đó là tương lai cái tiền quý vị trả cho bảo hiểm gọi là premium thì nó dựa vào 4 yếu tố: nơi quý vị sinh sống, cái tuổi quý vị, gia đình quý vị có bao nhiêu người, quý vị có hút thuốc lá hay không. Tức là có 4 cái chúng ta cần phải nhớ để khi chúng ta mua bảo hiểm. In the past, health insurance premiums were could be based on differences for men and women, and could be based on whether you had a lot of medical conditions. Trước đây khi quý vị mua bảo hiểm đó, thì người ta cái bảo hiểm thường nó chú trọng là hỏi là người đó đàn ông hay đàn bà, có thể hơi khác biệt, và họ sẽ hỏi mình có những cái bệnh nào trước đây hay không. Thì cái đó là cái sự khác biệt của bảo hiểm mới, thì nó không có đòi hỏi những cái điều kiện đó. Some of the other changes now are that children can remain on their parents' health insurance until they're 26. It used to be 21 or 22. Bây giờ những cái con của mình đó thì cái gia đình họ có thể tiếp tục mua bảo hiểm cho con cho tới cái tuổi 26. Trước đây là tới tuổi 21. Bây giờ mình phải có thể quyền mua cho nó tới tuổi 26. And because the focus now is also going to be on preventative care, many of the prevention services will be available at no cost. Và cái tiêu chuẩn mới đó là vấn đề chú ý vấn đề phòng bệnh. Nên ra tất cả những cái dịch vụ mà liên hệ tới khám bệnh và phòng bệnh đó thì sẽ được hoàn toàn miễn đóng tiền. Có nghĩa là bảo hiểm bắt buộc phải trả cái điều đó. Thì nhớ cái điều này. Có nghĩa là những cái gì mà liên hệ tới phòng bệnh đó, chứ không phải là chữa bệnh, thì bảo hiểm sẽ trả cái tiền đó. So with the healthcare reform, every health plan now has to have what's called the 10 essential benefits. Tất cả những bảo hiểm mà quý vị mua trong tương lai đó thì phải có 10 cái điều kiện bắt buộc bảo hiểm nó phải cung cấp cái dịch vụ đó. Đó là cái 10 điều mà chúng ta thấy trên cái màn. In the past, many of the insurance plans could leave out any of these services that they did not want to cover. Trong cái quá khứ đó, khi quý vị mua bảo hiểm, đôi khi quý vị không có biết được là bảo hiểm họ có trả những cái chi phí trong cái 10 cái điều đó hay không nữa. Thì quý vị phải chú ý, hiện nay bảo hiểm mới đó bắt buộc phải trả tất cả những cái chi phí trong cái 10 điều kiện ở trên cái bảng đó. In one of the handouts that I brought, this list, Và có cho một cái tờ giấy để quý vị có thể nhìn vô trong đó bằng tiếng Việt. On one of these two, I think it's that it lists what those services are. So these are two handouts that have some of the information that we'll be talking about today. Quý vị cứ nhìn trong cái mà tờ phát ra đó, quý vị sẽ thấy những cái điều bạn nói và quý vị nhà sẽ đọc lại những cái điều đó. So one of the services that will be available with all health insurance plans now are the preventative services. Và những cái điều mà quan trọng nhất bạn muốn nhấn mạnh đó là cái bảo hiểm tương lai đó sẽ phải trả tất cả những cái tiền nào mà liên hệ đến cái đề phòng bệnh cho cái người mua. So these are the services that you will not have to make any type of payment for. So flu shots, screenings, regular checkups, developmental screenings for children and newborns. Thì đây là những cái danh sách mà quý vị nhớ là khi quý vị đi khám bệnh đó thì cái bảo hiểm phải trả, ví dụ như là khám bệnh định kỳ hàng năm, bệnh ngực, tiền ung thư,
khám bệnh để tìm ung thư tử cung, huyết áp, đo xương, được chủng ngừa flu và tất cả những cái liên hệ với những đứa trẻ, tìm ra những cái tật bẩm sinh của nó, thì đó là những cái tiêu chuẩn mà quý vị được hưởng khi quý vị mua những cái bảo hiểm mới, thì đó là cái điều quý vị sẽ được hưởng. So there are some other new consumer protections that with this law. Cái luật mới nó có một cái điều khoản để mà bảo vệ của người tiêu thụ. The biggest one is that if you've been denied coverage in the past, you will be able to get health insurance now. Quý vị nhớ là khi ngày xưa nếu quý vị bị cái bảo hiểm từ chối, thì bây giờ với cái tiêu chuẩn mới bảo hiểm này quý vị có thể mua được bảo hiểm. You can't be excluded from any pre-existing condition. Quý vị không có bị từ chối tại vì quý vị có những cái bệnh trước. Thì trước đây bảo hiểm thường nếu quý vị có bệnh nặng trước đây đó thì nó sẽ từ chối. Nhưng mà với những cái tiêu chuẩn mới thì quý vị vẫn có thể mua được cái bảo hiểm. There will be no more waiting periods, long waiting periods because of medical conditions before you get insurance. Chúng ta cũng phải chờ đợi gì hết. Rồi khi bảo hiểm nó bắt chúng ta chờ đợi một khoảng thời gian nào đó họ mới chấp thuận cho mình mua, thì bây giờ sẽ không có phải chờ đợi gì hết. And an insurance company can't decide to cancel your policy because of your health issues. Và cái bảo hiểm cũng không có được quyền mà không có bán cho quý vị nữa nếu quý vị bị bệnh nhiều quá. Và bảo hiểm không có được quyền mà từ chối, không có bán cho quý vị nữa. There will now be a maximum amount of out-of-pocket expenses that each person will have to pay per year. And it's Bây giờ thì nó có cái khoản như nãy tôi nói quý vị đó, là cái số tiền quý vị phải trả thêm từ cái túi của quý vị đó, quý vị sẽ được giới hạn cái đó chứ không phải là trả rất là nhiều. Theo trên cái bảng đó thì quý vị thấy, ví dụ như một cá nhân thì chỉ có 6.000 nhân dân, gia đình thì chỉ trả tối đa là 12.000. Theo cái tiền túi của mình thôi, nếu mà có những chuyện gì xảy ra mà tốn quá kém, quá nhiều. And there will be no more, it used to be the insurance companies, if you had too high a cost over the lifetime, could cut you off and stop your insurance. And that will no longer exist. Còn cái bảo hiểm đó, khi mà họ thấy mình bị bệnh nhiều quá đó, mà họ nghĩ là trong cái khoảng sống mình còn lại đó, mình tốn kém cho bảo hiểm nhiều quá, thì họ tìm cách họ chặt đứt mình đó, thì bây giờ không được quyền nữa. Dù mình bệnh như thế nào thì bảo hiểm cũng bắt buộc phải tiếp tục phải giúp cho mình. So what's going to happen in 2014 is that every U.S. citizen or those who are lawfully present will be required to have an insurance policy that has minimal essential coverage. Cái luật mới của 2014 quý vị chú ý, và muốn nói là tất cả mọi người sẽ bị bắt buộc sẽ phải mua một bảo hiểm tối thiểu, tức là chúng ta muốn mua như thế nào chúng ta phải tối thiểu phải có một cái bảo hiểm, đó là cái luật mới. Chúng ta không có thì chúng ta sẽ phạm cái luật mới 2014. And there are 4 ways to have that minimal essential coverage or to get a policy. The first is through your job. Most 3/4 of Americans are insured through their jobs. Bây giờ cái tiêu chuẩn đầu tiên là gì? Là nếu quý vị có đi làm đó thì cái chỗ làm quý vị sẽ phải cung cấp cái bảo hiểm cho quý vị qua công việc làm. The policies offered through your jobs, however, have to be considered affordable and adequate. Tức là cái người chủ mà muốn mua quý vị đó thì phải thực sự phải cung cấp cái bảo hiểm mà chúng ta có thể trả được và thực sự phải tương đối đủ. Tức nghĩa là cái tiền không có quá cao nhưng mà bảo hiểm cũng phải đúng cái tiêu chuẩn vừa đủ của nó. So the affordability means that the premium doesn't cost more than 9.5% of your salary. Có nghĩa là cái tiền quý vị phải đóng cho bảo hiểm đó không có được quá 9% của cái tiền lương quý vị. Thì cái đó là cái tiêu chuẩn mà để quý vị phải mua bảo hiểm qua cái chỗ mà cái hãng quý vị làm. And adequate means that the insurance policy is covering at least 60% of the cost. Có nghĩa là quý vị cũng phải nhớ là bảo hiểm phải trả tối thiểu là 60% tất cả những chi phí về bảo hiểm
mà nếu có chuyện gì nó xảy ra cho quý vị. So the second way that you can meet this mandate is if you are already covered by Medicaid, Medicare, TRICARE, FAMOUS, then you've met the mandate. Nghĩa là quý vị nếu mà quý vị ở trong cái tiêu chuẩn có Medicaid, Medicare hay là những cái trong quân đội TRICARE hay là có những cái dịch vụ bảo hiểm khác thì quý vị cũng tạm ổn rồi, nghĩa là chúng ta tạm thời nếu mà có cái đó thì chúng ta cũng tạm yên ổn. And many people already buy their insurance policies from an insurance company, and that is still going to be one of the ways you can meet the coverage. Và nếu có những cái cá nhân nào mà đã mua rồi qua cái dịch vụ mà y tế thì họ cũng ok rồi, nghĩa là họ vẫn giữ cái mức độ đó. And the last way that you can meet this mandate is to purchase a policy on the marketplace, which is new. Nghĩa là có điều mới nữa là hiện nay trong cái thị trường nó có rất nhiều những cái bảo hiểm mà có thể họ cung cấp để cho quý vị có thể mua được, thì quý vị cũng có thể chọn những cái bảo hiểm mà bên ngoài của hệ thống tư nhân đó, nếu quý vị có tiền để mua cái đó. So if you do not have coverage in 2014, one of these four ways, then there will be a fee assessed when you file your income taxes in 2015. Và nếu trong 2014 mà quý vị không có những cái bảo hiểm dựa trên 4 tiêu chuẩn trên đó, thì quý vị sẽ bị đóng một cái tiền phạt tính theo cái lúc mà chị khai thuế. That fee in the first year is going to be $95 per person, and it's half that amount for children, and there are family maximums. Thì nếu mà chúng ta bị phạt đó thì một cái cá nhân sẽ bị phạt 95 đồng, trẻ con thì phân nửa cái tiền đó. And then in 2015 and 2016, the rate goes up substantially. Và nếu tới 2015 thì quý vị thấy cái tiền phạt nó sẽ tăng lên rất là nhiều. Ví dụ như quý vị thấy là 355 đồng hay là 2% của cái lợi tức quý vị. So there are some exemptions from this requirement for people to have insurance. Nhưng mà có những cái ngoại lệ mà bạn muốn cho quý vị chú ý, tức là những cái người mà không bị phạt đó là những người được ngoại lệ nếu mà họ ở trong những cái diện sau đây. Some people may be able to file for what's called a hardship waiver if the premium is going to be, the lowest plan will be greater than 8% of your income. Chúng ta có thể làm một cái đơn để mà xin trì hoãn nếu mà cái tiền quý vị bị đóng nó cao quá hơn 8% của cái lợi tức của quý vị. Tức là chúng ta làm tiền mà bây giờ phải đóng tới 8% thì lúc đó có thể làm cái đơn xin để được trì hoãn, không có bị phạt. You have to be a mathematician for this law. Chúng ta phải có những cái giống như cái phẫu thuật của những cái người mà làm về xảo thuật đấy để mà đối phó với cái này. If you are not required to file income tax because you're below that threshold of $10,000 for an individual or $20,000 for a couple, you also are not required to meet the mandate. Nếu chúng ta nghèo quá, tức là cái lợi tức chúng ta làm dưới 10.000 một năm đó, thì quý vị cũng có thể sẽ bị phạt. If you belong to a religious group that objects to health insurance, you may also be able to get an exemption for that. Nếu quý vị ở trong những cái tôn giáo nào mà không có đồng ý để cho những người theo đạo đó mua bảo hiểm thì quý vị cũng không có được miễn phạt. Native Americans have different requirements for this mandate. Những người da đỏ ở Mỹ này họ cũng có những cái tiêu chuẩn được miễn riêng biệt. And undocumented immigrants are not required to meet the mandate. Và những người mà di cư bất hợp pháp thì họ cũng không có trong tiêu chuẩn này. If someone's in jail, they are not required to have the mandate. Những người ở trong tù thì cũng không bị phạt. And if you have insurance for less than 3 months, say because you lost a job and are getting a new job, then you also will not get the penalty for not having insurance.
Nếu quý vị đang làm việc mà bị mất việc trong vòng 3 tháng thì quý vị cũng không có ở trong cái tiêu chuẩn là bị phạt. So the marketplace for purchasing insurance opened on October 1 and will be open until March 31st, 2014 for people to purchase health insurance. Khi cái bảo hiểm nó sẽ được mở cửa cho chúng ta để chúng ta mua đó, bắt đầu từ cái ngày 1 tháng 10 cho tới tháng 3, 31 tháng 3 của năm mới 2014. If you sign up by December 23rd, your benefits will start January 1st. Nếu chúng ta mua vào cái đầu tháng 12 đó, thì cái bảo hiểm sẽ bắt đầu có hiệu lực vào đầu tháng Giêng. After that, if you sign up the first 2 weeks of the month, then your insurance starts the first of the next month. Nếu quý vị sau đó mà quý vị mua bảo hiểm đó, trong cái 2 tuần lễ đầu tiên đó, thì cái bảo hiểm sẽ hiệu lực của cái tuần lễ của tháng sau. If you sign up the last 2 weeks of the month, then you have to wait a full month before your benefits start. Nếu quý vị mua trong 2 tuần lễ cuối của cái tháng đó, thì quý vị sẽ phải chờ 1 tháng sau thì quý vị mới có cái bảo hiểm có hiệu lực. So the last day to sign up for benefits is March. Sign up and pay for your benefits is March 31st. Và cái ngày chót mà quý vị có thể mua bảo hiểm đó ngày 31 tháng 3. Then your benefits will start May 1st. Và khi đó thì cái bảo hiểm quý vị sẽ bắt đầu hiệu lực vào ngày 1 tháng 5 rồi. After that, you can only sign up for insurance if you have a qualifying event, such as you lose a job, you have the birth of a child, you get a divorce, or there's a death. Sau đó nếu quý vị muốn mua đó thì quý vị sẽ phải ở trong những cái tiêu chuẩn sau đây là quý vị mới bị mất việc, bởi vì có con mới sinh ra, hay là quý vị có những cái chuyện mà xảy ra trong gia đình đó nó bất thường đó thì quý vị mới được quyền để mua. Next year and every year thereafter, then, you can sign up for insurance or change your plan only between November 15th and January 15th. Và sang năm nữa thì quý vị phải chờ tới tháng 15 tháng 11 để quý vị có thể mua hay là trao đổi, thay đổi cái bảo hiểm quý vị phải chờ tới cái tháng 11 sang năm mới được. Okay, so that's the requirement for this new law that everybody has insurance. Thì đó là cái điều mà bảo muốn tóm tắt cho quý vị, tất cả những cái yêu cầu cần thiết để bắt buộc mọi người chúng ta phải có bảo hiểm. If you are a small business, you are also able to purchase insurance now on the marketplace if you have less than 49 employees. Nếu quý vị là những người tiểu thương, như là công việc làm ăn nhỏ đó, dưới 45 người thì quý vị vẫn có thể mua được qua cái chương trình này. But today we're going to focus on what the marketplace looks like for individuals. Nhưng ngày hôm nay bạn sẽ chú trọng đến làm thế nào chúng ta có thể mua cái bảo hiểm theo cái tiêu chuẩn cá nhân. So I'm going to ask Rose Chu to come up now, and she will talk to you more specifically about some of the parts of the marketplace so that you can understand what you're... Most people will be applying for health insurance online. So if you're comfortable with the internet and email, or you have a family member who's comfortable, then the best way is to apply online. Và đó là tất cả mọi người chúng ta thường phải mua bảo hiểm qua cái hệ thống là vi tính. Nên ra nếu gì quen thuộc với vi tính hay là có con cháu, con em mình biết thì nên mua bảo hiểm trên cái mạng vi tính. So they'll ask for a username and a password, and you'll have to get information about your income and your current insurance so you'll be ready. So you'll get some information before you apply, so you'll have to have a username and
and a password. This is the way you'll be able to find out about your account later. Thì bà nói là nếu chúng ta mua trên bảo hiểm đó, trên cái mạng online đó, thì người ta sẽ hỏi quý vị là cái mật mã quý vị sử dụng như thế nào và quý vị sẽ phải giữ cái đó để sau này khi quý vị muốn tìm lại những cái gì mà mình mua đó thì quý vị vô trở lại chỗ đó để quý vị có thể tìm thấy là cái gì mà mình đã để trên đó về cái lợi tức của mình hay là cái hoàn cảnh của mình như thế nào là tất cả nằm trong đó. And you'll have to get some information on hand when you're applying, and we'll get into more details later. And you'll be able to pick a plan and also enroll in a plan. Quý vị phải chuẩn bị tất cả những cái chi tiết cần thiết về những cái gì mà về cái cá nhân của mình đó trước khi chúng ta bắt buộc chuẩn bị để mua cái bảo hiểm này. Okay, so the kind of information you'll need is that if you have insurance through your employer, you'll need to know how affordable that health plan is, and the employer can help you get that information. Trước tiên là nếu quý vị có đi làm đó thì quý vị sẽ hỏi thử là cái bảo hiểm đó mà cái hãng đó, bắt quý vị mua đó, quý vị có thể trả nổi hay không. Đó là cái điều quan trọng nhất để quý vị sẽ đặt vấn đề trước. Tại vì nếu mắc quá thì chúng ta sẽ phải xem lại. You'll need to decide how much money you can spend on health insurance in your monthly budget. Tức là mỗi tháng chúng ta phải xem thử cái tiền hàng tháng của chúng ta như vậy đó thì có đủ để mà trang trải để mà mua bảo hiểm hay không. And it's good to have your last year's income tax. It'll have information about your income. Tức là chúng ta cần phải có một cái tờ giấy mà khai thuế chúng ta năm trước đó để xem thử cái tiền chúng ta làm được bao nhiêu. And they'll ask how many members of your family will be in your for insurance purposes. Who are you applying for in your family? Họ sẽ hỏi là có bao nhiêu người trong cái gia đình chúng ta mà chúng ta muốn mua bảo hiểm cùng chung như vậy. So once you start applying, the information will be sent to Social Security and IRS to verify the information. Thì tất cả những cái chi tiết mà chúng ta đưa đó, họ sẽ gửi qua cái trung tâm mà về khai thuế để kiểm soát và xem những cái điều chúng ta khai có đúng hay không. Now this may take a few days to verify. Và cần có nhiều ngày để những cái nơi đó họ xác định những cái lời khai của chúng ta. You'll get a message that what you're eligible for. So if you're eligible for the marketplace, if you're eligible for premium tax credits, which is sort of a discount on your health insurance, and if you can get a reduction in cost sharing. Có nghĩa là sau khi chúng ta làm cái đơn rồi đó thì chúng ta sẽ được chờ vài ngày chúng ta trả lời là thực sự cái mình có tiêu chuẩn để được mua cái bảo hiểm ở trong cái đó hay không. Cái số 2 nữa là dựa trên cái tiêu chuẩn là thì mình sẽ được cái tiêu chuẩn là miễn thuế, cái tax credit như thế nào, tiền bao nhiêu. Và chúng ta cái số 3 là có thể được hưởng cái vấn đề mà được mà share cái cost hay không, tức nghĩa là chính phủ sẽ giúp chúng ta được bao nhiêu khi chúng ta mua như vậy. They'll also tell you if you're eligible, if members of your family are eligible for Medicaid or children's health insurance, which is CHIP or famous in Virginia. Thì nếu mà giờ khi mà chúng ta khai như vậy thì người ta cũng có cho mình biết là những đứa con của mình đó có được cái tiêu chuẩn để mà được lãnh Medicaid hay không. Cái chương trình đặc biệt là CHIP tức là dành cho những cái đứa trẻ đó ở trong cái tiểu bang Virginia thôi. Now, right now, it's hard for an adult to get Medicaid in Virginia, but your children may be eligible for Medicaid or famous. Bà nói là hiện nay ở Virginia thì người đàn ông thì rất là khó để mà được xin được Medicaid, nhưng mà những đứa trẻ con đó thì có thể có tiêu chuẩn để được xin được Medicaid. We'll get a little bit more details here. Bà sẽ nói thêm chút xíu nữa. He already went through some of the terms, so we won't go through that here. Okay, so there are different types of health plans that cost
4 different levels of costs. So they're called, the lowest is bronze, and it covers 60% of expected costs on average for everybody. The silver will pay 70%, the gold will pay 80%, and the platinum will pay 90%. Như quý vị thấy trên cái màn ảnh đó, nó có 4 cái tiêu chuẩn để quý vị quyết định để mua. Quý vị nhớ cái điều này nó quan trọng lắm, tại vì nếu chúng ta mua cái loại bronze, tức là loại đồng, nó loại rẻ nhất đó, thì cái bảo hiểm nó chỉ trả có 60% mà thôi. Nếu mà lên tới bạc là nó trả được 70%, lên tới vàng được 80%, là lên được cái platinum thì cái bảo hiểm nó trả hầu hết là 90% tất cả những cái chi phí. There's also a catastrophic plan if you're under 30, or you can get a hardship waiver. Và quý vị nếu mà trường hợp một cái tai biến mà nó xảy ra quá đột ngột đó, tai biến đó, ở quý vị dưới 30 tuổi thì nó cũng có những cái tiêu chuẩn riêng, bảo hiểm nó lo cái đó. Và trong trường hợp mà mình bất ngờ quá, mình bị nghèo túng quá, rồi mình thiếu thốn đó, thì nó có những cái tiêu chuẩn đặc biệt riêng dành cho những người đó. So there's 2 kinds of assistance or discounts you can get on the cost. Chúng ta sẽ có những cái tiêu chuẩn để mà được trợ giúp tùy theo cái vật giá như thế nào. Okay, so the first type is the premium tax credits, and that is paid to the insurer. Thì cái đầu tiên đó là bạn muốn nói là cái tiền đó mà chúng ta phải đóng đó sẽ được giảm xuống, tức là cái tiền đóng để mua bảo hiểm đó, tại vì chúng ta được một cái miễn trừ thuế, rồi cái tiền chúng ta đóng đó, để mà mua bảo hiểm sẽ được giảm xuống, đó là cái đầu tiên. The other is a reduction in cost sharing, and so that helps you with your provider, so you're the doctor or the hospital. Cái số 2 nữa là cái đề mà giảm cái tiền khi quý vị đến khám bệnh, cái người thầy thuốc là bệnh viện đó, thì cái cũng có cái phần mà trợ giúp để mà quý vị có thể làm giảm bớt cái chi phí để trả tiền cho bác sĩ hoặc là bệnh viện nữa. So basically, if you have income between 100 and 400% of the federal poverty level, and this gives you the details. So if you have one person, you can get some discounts if your income is between 11,500. Còn nếu chúng ta trong gia đình có 2 người mà cái tiền chúng ta làm từ 15.000, hai vợ chồng làm 15.000 tới 62.000 mà 2 người đó, thì nó cũng sẽ tính theo cái tiêu chuẩn tiền đó để chúng ta được một cái tiêu chuẩn để mà trừ bớt cái tiền chúng ta phải đóng cho bảo hiểm hay là phải trả cho bệnh viện. Now you can't get these discounts if you have Medicaid or FAMOUS or Medicare or TRICARE, or if your employer coverage is affordable. Có nghĩa là chúng ta vẫn có thể được trợ giúp thêm nếu chúng ta có được Medicaid, chúng ta có Medicare, hay là cái người mà làm chủ chúng ta đó, họ có những cái cách để mà họ giúp chúng ta có thể trả tiền được theo cái mức độ mình có thể mua được, tức là affordable, tức là làm thế nào chúng ta có thể mua được cái bảo hiểm đó. So the premium tax credits, that reduces the monthly premium that you pay to the insurer. Thì bây giờ bạn muốn nói về cái tax credit, tức là cái được miễn trừ thuế theo cái tiền chúng ta đóng đó. Thì quý vị nhớ là cái tiền premium là cái tiền chúng ta phải đóng để mua bảo hiểm. Thì khi đóng như vậy đó thì nó có cái phần là được để trừ mà miễn thuế. It's based on what you think is going to be your 2014 income. So it's important to update your income if you think there are changes in your income. Hiện nay thì chúng ta phải dự trù trước, tức là trong năm 2014 thì mình phải dự trù trước năm đó mình có thể làm được bao nhiêu để có thể mình khai ra được để mình có thể được với cái miễn trừ thuế. So what happens if when you file your 2014 taxes, they'll be reconciled. So you may owe money, or they may give you money back, depending on what your income is. Thì tùy theo cái mức độ của quý vị khai thuế đó, thì chính phủ xem thử có thể giúp quý vị thêm hay là có thể trừ bớt cho quý vị, tùy theo cái mức độ tiền quý vị làm thôi. So for
for the cost sharing reductions, that's only for if your family income is less than 250% of the federal poverty level. Tùy theo cái mức độ mà chúng ta làm cái lương như thế nào. Nếu chúng ta quá thấp, tức là khoảng hơn 2%, 200% của cái income, 200%, thì chúng ta sẽ được cái phần mà phụ thêm. Another complication is you can only apply these cost sharing reductions to a silver plan. You have to pick a silver plan. Một cách nữa là chúng ta có thể làm giảm bớt cái tiền, đó là chúng ta chọn cái mà thấp thôi, cái silver tức là cái bạc thôi. Chúng ta đừng có chọn cái cao thì chúng ta sẽ được trợ giúp nhiều hơn. Okay, so we'll just go through an example. Đây bạn cho một cái thí dụ cho quý vị xem thấy. So this is a family of two children. Đây là cái gia đình của hai người đàn ông, hai người lớn và hai trẻ con. Their income is $36,000. Cái lợi tức họ là 36.000 một năm. So that's 150% of the federal poverty level. So they get both premium tax credit and cost sharing reduction. Thì dựa trên cái chuẩn mới này đó thì họ ở trong 150% của cái mức độ nghèo thì họ sẽ được tiêu chuẩn để được hưởng cái khấu trừ thuế để mà đóng, và có thể để mà được khấu trừ chia bớt cái tiền mà họ phải chi phí cho bác sĩ hay là bệnh viện. So, for example, on a silver plan that cost about $9,000, the tax credit is $7,670. So then the premium really comes down. So now you would only have to pay $124 a month. Thí dụ, bạn nói là nếu ta mua cái loại mà đồng, tức là bạc, silver, thì đúng ra quý vị phải đóng bảo hiểm phải tới 9.158 đồng một năm. Thì bây giờ quý vị có một cái khấu trừ thuế được 7.671 đồng dựa trên cái tiêu chuẩn là hai người đàn ông lớn, hai người trẻ con, thì quý vị được 7.671 đồng, và cái tiền quý vị trả giờ chỉ còn có 1.487, tức là mỗi tháng quý vị chỉ trả có 124 đồng mà thôi. And then if you picked a bronze plan, it would be free for you, no premiums per month. Nếu quý vị chọn cái đồng đó, bronze, thì quý vị thấy cái tiền đóng của quý vị là 6.044. Bây giờ cái được quý vị được một cái miễn khấu trừ thuế tax credit 7.600, ra quý vị sẽ không phải trả tiền gì hết. But there are differences between the plans, the silver and the bronze. The silver plan will have lower deductibles, the bronze will have higher deductibles and higher cost sharing. So you need to look at all the different features of the plan. Nhưng quý vị phải chú ý là cái giữa cái đồng và cái bạc có cái sự khác biệt là cái tiền khấu trừ deductible quý vị đó, thì vì nó sẽ cao hơn ở khi chúng ta chọn cái bạc silver. Còn quý vị cái đồng thì cái tiền deductible nó sẽ thấp hơn cho quý vị. Quý vị nhớ là không phải là đóng chỉ có 0 đồng, nhưng mà quý vị còn phải trả cái tiền deductible nữa. So you might have heard about Medicaid expansion. And half the states have chosen to do a Medicaid expansion. Here, DC and Maryland do have a Medicaid expansion. Virginia, we don't have it yet. We could have it next year, but we don't know yet. So if your income is less than 100% of the poverty level, well, it's 138. But right now, you can get a subsidy if you're over 100%. But if you're under 100%, it's hard to get on Medicaid if you don't have children. In Virginia, your income has to be less than pretty much $5,000 a year for a family of 4 to get on Medicaid. And if you're a childless adult, unless you're disabled, you just can't get on Medicaid. So unfortunately, there's this gap. So you wouldn't be at less than 100% of federal poverty level, so that's about $11,000 for a person. And 23,000 for a family of 4. You can't get a discount, you can't get help with your premiums, and you can't get on Medicaid. Thì bà nói cái này nó hơi phức tạp cho quý vị, đó là nếu quý vị mà đúng ở cái tiêu chuẩn mà nghèo đó, mà chỉ nghèo 100% thôi đó, có nghĩa là chúng ta làm khoảng độ 11.000 một năm đó, thì có thể cũng khó để mà xin được Medicaid. Bởi vì nó có một chương trình của chính phủ gọi là Medicaid Extension, tức là chương trình Medicaid nới rộng,
để có thể giúp cho những quý vị nào mà ở mức độ nghèo đó, ví dụ mà nghèo quá mà cái tiền không có đóng nổi để mua insurance đó, thì có thể là hy vọng là cái Medicare sẽ giúp quý vị mua. Nhưng mà hiện nay thì bảo cũng không có rõ là thực sự cái tiểu bang này họ có đồng ý họ làm chuyện đó hay không nữa. Tại vì họ phải có tiền thì họ mới giúp được thêm để mà cung cấp Medicare cho những người mà ở cái diện nghèo. Quý vị cho tràng pháo tay cho So the up higher? That better? Can you hear me now? Yeah. Okay. So the information that Rose talked about is all information that goes on your application. Tất cả những cái điều mà Rose nói đều có ở trong cái tờ mà để quý vị nộp đơn đó, quý vị tờ giấy đó, quý vị thấy đó, tờ đơn. Đơn. And the website calculates all of this. You don't have to do the calculations. Và trong cái website đó thì cái chỗ mà nó sẽ có những cái cách tính cho quý vị không phải tính gì hết. Quý vị chỉ bỏ cái tin tức của mình vào trong đó thì từ đó họ sẽ tính cho mình. This application is also in Vietnamese. Cái đơn We này, have to tell you how to get it. cái đơn này bà nói bà vẫn nghĩ là có bằng Vietnamese, nhưng mà bà sẽ tìm cách bà chỉ cho mình làm thế nào để mà có được cái mẫu tiếng Việt. So one of the handouts is a list of website links. If you go to the marketplace.cms.gov. Thì ở trong những cái tờ giấy quý vị có trên mạng đó, nó có một cái tên của cái mạng để quý vị phải vô trong đó để quý vị có thể tìm thêm những cái tin tức này bằng tiếng Việt. And you go to get official resources. Và quý vị có thể tìm thấy những cái nguồn tài liệu đó để quý vị có thể cái tờ đầu tiên này, cái tờ đầu tiên ở trong đó có hết vậy, ở trong đó có hết đấy. Trong cái bọc cái bịch đó quý vị đó, trong cái folder đó quý vị có tất cả những cái tin tức nằm trong đó hết. Và quý vị chỉ về nhà phải coi lại thôi. They have a lot of information in Vietnamese on that site. Họ có rất nhiều cái tài liệu bằng tiếng Việt. Chúng tôi cũng tìm nhưng mà không tìm được, quý vị sẽ tìm. So we've talked about the fact that you have to open an account and you have to apply. So once you've applied, then we're going to talk about how you select a plan. Bây giờ chúng ta đã qua hai phần. Thứ nhất là chúng ta phải mở ra một cái chương mục bảo hiểm. Thứ hai chúng ta phải nộp đơn, làm đơn. Bây giờ bà chỉ chúng ta làm thế nào để chọn một cái plan. Cái plan như nãy quý vị đã hiểu rồi đó, tức là một cái bảo hiểm mà chúng ta sẽ phải chọn. So when choosing an insurance plan, you need to decide what's important to you for health care. Cái điều quan trọng nhất khi chúng ta chọn bảo hiểm thì đó có một số những tiêu chuẩn chúng ta phải hỏi. Is it more important for you to have a low monthly cost because you're healthy? Hoặc là chúng ta sẽ tự hỏi chúng ta cần phải có bảo hiểm mà chúng ta phải trả tiền ít thôi tại vì vẫn còn rất là khỏe mạnh. Or do you need to find a plan because you have a lot of medical conditions that's going to give you good care? Hoặc là chúng ta phải tìm trong bảo hiểm nào tại vì chúng ta bệnh quá nhiều thứ rồi. Chúng ta phải có bảo hiểm nào mà có thể trả tiền cho tất cả những chi phí trong dịch vụ mà lo chăm sóc sức khỏe của chúng ta. If it's important to you to keep all of your current doctors, you'll want to find a plan that your doctor participates in. Hoặc là chúng ta phải tìm một cái bảo hiểm nào mà quý vị thấy là chúng ta có thể chọn được bác sĩ, hoặc là cái bảo hiểm nào mà cái người bác sĩ của mình đó họ đã có tham dự vào trong cái chương trình bảo hiểm đó. Or if you have specific medications that you need to take, you'll want to make sure the plan is going to cover your medications. Hoặc là chúng ta có những cái bệnh nào đó có sử dụng những loại thuốc đặc biệt, chúng ta phải biết chắc là cái bảo hiểm ta mua đó họ đồng ý để trả cho những cái tiền chi phí về cái thuốc đặc biệt đó cho chúng ta. There are
a lot of plans that that we have in Northern Virginia. Chúng ta có những cái nhiều hãng bảo hiểm ở tại cái vùng phía bắc của Virginia này. But those plans depend on where you live. Nhưng mà thực ra bảo hiểm này nó cũng tùy theo cái chỗ vị trí mà quý vị ở nữa. The plans themselves are the Care First, Blue Cross Blue Shield plans. Thì cái bảo hiểm mà chúng ta thấy thường gặp đây nhất là Blue Cross Blue Shield. Or if you live west of 123, it would be the Anthem Healthkeeper Blue Cross. Nếu vậy ở phía tây của cái đường 123 đó thì quý vị sẽ có cái Anthem. The other plans are the Innovation Healthcare, which is the combination plan of Inova and Aetna. Thì quý vị có một cái bảo hiểm mới là Innova HealthNet, thì nó có là cái phối hợp giữa cái Aetna and Innova. And the last plan is Kaiser Permanente. Cái bảo hiểm cuối cùng là cái bảo hiểm của Kaiser. So the difference, Kaiser has all its services in one place. Cái điều đặc biệt của Kaiser là tất cả những cái dịch vụ y tế đều nằm trong chỉ có một chỗ mà thôi. Versus the other plans where you go to different locations for different doctors. Và những plan khác thì quý vị phải tới những chỗ khác và có những cái bác sĩ khác nhau. So when you go on the website to select your plans, yes. Do you have more copy of this? I don't. That's all I had. I can email it to somebody if there's a way to email it out. Okay. Let me tell them, okay? Cái form này đó là gì hướng dẫn cho tất cả quý vị những cái website liên quan tới để mà apply cái vấn đề insurance đó, do bà mang đến không có đủ, vì vậy cho nên rất là xin lỗi quý vị. Còn tất cả những cái mà trong cái sơ mi vàng đó là có do văn phòng bác sĩ Sáng lo, còn cái này là do bà CD đưa tới thiếu. Có vẻ quý vị có thể chút xíu liên lạc với cô Jennifer để cho cái website, ok? Thank you. Sure. So when you apply for your application and you are approved, and it tells you how much you're going to get in your discount, then you will have plans that will show up on your screen for you to look at. Nếu gì đã được làm đơn và được chấp thuận rồi thì họ sẽ trả lời chúng ta có những cái bảo hiểm mà chúng ta phải chọn dựa trên cái bảng mà quý vị thấy đó, tức là cái giá cả như thế nào chúng ta phải chọn cái đó. The plans will look this way, but there's a button called Details that you will want to look at. Nếu quý vị nhìn kỹ trong những cái đó, quý vị thấy có một cái chữ Detail, tức là chỉ chi tiết đó. Khi quý vị bấm vào đó thì nó sẽ hiện ra rất nhiều cái chi tiết khác cho cái bảo hiểm mà quý vị muốn mua. Each plan will have a summary of coverage and benefits. Thì mỗi một cái bảo hiểm nó sẽ cho quý vị thấy cái quyền lợi và những cái tiêu chuẩn của bảo hiểm đó như thế nào. And that is how you can compare the details of each plan to know whether it's the plan that's going to be the best fit for you. Chính vì vậy mà chúng ta phải chịu khó ngồi suy nghĩ và so sánh để tìm thêm cái bảo hiểm nào mà nó thích hợp nhất cho chính mình. Yes. Quý vị không có cái tờ đó thì quý vị trong tất cả đều có cái tờ này phải không? Yeah. Ok. Quay ra đằng sau, quý vị thấy không? Ở đằng dưới nè, quý vị sẽ vào dưới đó sẽ có nè, healthcare.gov. Thì quý vị vào trong đó thì tất cả những cái chương trình, những cái website liên quan tới cái này đều nằm trong đó hết nhé. Dỡ ra. Ở đây tờ này và mấy cái vé sau nhé. Ok. Không có thôi. Okay. So once you have made a comparison, then you select a plan, and you have to pay for it. Một khi chúng ta đã quyết định rồi, chọn rồi thì chúng ta phải trả tiền thôi.
The website will redirect you to the insurance company website to make your payment. Và cái nơi mà chúng ta làm đơn đó, nó sẽ hướng dẫn chúng ta tới một cái nơi mà cái bảo hiểm để chúng ta phải chuẩn bị để trả tiền cho cái bảo hiểm đó để được mua cái bảo hiểm. But if you are unable to use a credit card, they have to tell you how to mail in a check or a money order. Nếu chúng ta không có xài cái credit card đó, thì họ sẽ hướng dẫn cho mình biết làm thế nào để mình trả tiền bằng cái check hay là bằng những cái tiền khác. Each month you have to make your payment so that your policy is not canceled. Và chúng ta phải trả tiền hàng tháng đúng ngày. Again, it's important that if your income changes over the year, that you go back into your account and make those changes. Và điểm đặc biệt là khi chúng ta có một sự thay đổi về cái lợi tức, khi chúng ta làm được thêm tiền là tiền thất nghiệp, chúng ta phải báo cho cái cơ quan của chính phủ biết về sự thay đổi đó. So there are 4 ways to apply. Có 4 cách để chúng ta làm cái đơn để mà mua bảo hiểm. The one we have been talking a lot about is online at healthcare.gov. Chúng ta hãy nói rất nhiều về vấn đề mà trên làm đơn trên online. The second way is you can call on the telephone, the 1-800 number. Quý vị có thể gọi cái số là trên đó quý vị có. They have somebody there to talk to you 24 hours a day, 7 days a week. Có những người sẽ giúp trả lời cho quý vị 7 ngày, một ngày 24 tiếng đồng hồ. And what's important for you is that you can ask for a Vietnamese speaker. Quý vị có thể yêu cầu có một người nói tiếng Việt cho quý vị. And they can walk you through completing the application if you have all of your information sitting in front of you. Họ thể hướng dẫn chúng ta rất là tận tình từ đầu tới cuối. Nếu quý vị có đủ những cái tin tức, tài liệu quý vị có sẵn hết. You can mail your application in. Chúng ta có thể gửi bằng cái bưu điện cũng được. But that will take much longer because they will communicate with you by mail. Nhưng mà sẽ mất thời gian hơn, tại vì họ sẽ thông tin với chúng ta bằng thư đó, thì nó mất nhiều thời gian hơn. Ok, quý vị có thấy cái này không? Nếu trường hợp quý vị, tôi xin bổ túc đó, là nếu quý vị thấy khó khăn trong cái vấn đề điện thoại, trong vấn đề email, trong vấn đề online đó, thì ngay trong cái tập vàng quý vị có một cái application đầy đủ trong đó đó. Quý vị lấy ra để thấy không ạ? Yeah. Thấy chưa? Rồi cứ theo hết tất cả những cái chi tiết đó mình cố gắng điền vào nha, ok. Còn tốt hơn nữa đó, mình đi copy một cái bản đi, rồi sau đó mình làm thư thì mình làm tiếp. And the last, are you done? Sorry. Yeah, please, one more thing. Trang số 7, step thứ 6 là nơi trốn để một quý vị gửi đó, gửi đi nha, ok. Yeah. Đây là cái địa chỉ nha, không phải không có in person, nó chỉ khi mà gọi lên nó chỉ help mình, giống như những cái mình thắc mắc đó, mình gọi lên nó sẽ trả lời. Bốn cái là thể thức để quý vị apply đó, thì cô ta đã nói rồi, online, gọi bằng điện thoại, hoặc là in-person help đó, có nghĩa là gọi để mà người ta giúp, chứ không có nghĩa là đi apply tới cái office đâu. They think about you, you can go to apply in the office. So we're going to talk about that. Yeah. Okay, thank you. So the last way is if you need help, if you can't do it online or by phone, and you want to sit down with someone to help you. Cái cách nữa là chúng ta sẽ làm như thế nào để chúng ta làm đơn đó, là quý vị có thể tự làm quý vị, hay là quý vị cần có một người giúp. Đó là cái câu hỏi bạn đặt ra. So we've already talked about this. This is the 1-800 number with the fact that you can ask for assistance in your language. Đây là cái điều mà quý vị có thể cần giúp được. Quý vị có thể vào trong cái mạng đó, và quý vị có thể gọi cái số 1-800 đó. Quý vị sẽ xin cái người nói tiếng Việt
Thì đó là cái cách để chúng ta có thể giúp, tìm có người Việt giúp ở đó. So how do you get help in Northern Virginia if you want to sit and talk with someone? Nếu chúng ta ở cái miền Đông Bắc của Virginia thì như thế nào? Làm thế nào chúng ta có cần được sự giúp đỡ? So Virginia is part of the federally facilitated marketplace. Thì cái Virginia là cái nơi mà được cái chính phủ liên bang thực sự trực tiếp để mà liên hệ đến vấn đề mà mua bảo hiểm. And therefore did not get a lot of money to pay for people to assist. Nhưng mà thực sự thì khi như vậy đó thì lại họ có cho tiền để mà giúp cho những người mà để tình nguyện để mà giúp cho người khác. We have 2 official navigators in Northern Virginia who can assist. Phải nói là hiện nay chỉ có 2 cái nơi mà có thể thực sự mà giúp quý vị ở cái vùng phía bắc của Virginia thôi, chỉ có 2 chỗ thôi. They work with the legal services of Northern Virginia. Họ làm việc với những cái người mà liên hệ đến vấn đề mà luật của cái ở vùng Virginia này. And they are located in the Bank of America building on Columbia Pike in Arlington and Richmond Highway in Fairfax County. Thì mà nó có 2 chỗ thôi, là cái chỗ ở cái Bank America và cái chỗ nữa là ở cái what's the other second address? Richmond Highway. Richmond Highway. Có một cái chỗ nữa là ở cái đường Richmond Highway quý vị. And I'm sorry, I forgot to put their number on the slide, but their number here is Enroll Virginia. Quý vị nhớ trong cái tờ giấy của bạn đưa nó có cái chữ Enroll Virginia đó. It's 1-888. Quý vị ghi lại là 1888 392 392 5132. 5132. Tôi xin đọc lại. It's 18 dạ. sorry. Yeah. Quý vị nào không có tờ giấy này thì xin ghi lại cái số để mà xin được giúp đó là 1888 392 5132. Đây là một trong 2 cái chỗ mà có thể giúp cho mình trực tiếp. The other way is with, oops, sorry, you need it again? I think may need it again. Dạ. Số là 1888 392 5132. The other way is with my organization, Northern Virginia Family Service. We have a group of volunteers who have become certified application counselors. Thì bà nói là cái nơi mà có thể là cái nơi mà bà đang làm đó thì có những người tình nguyện viên, và những người này là những cái người được chứng nhận là có khả năng để mà giúp cho vấn đề bảo hiểm. And that phone number is up there. Cái It is số điện thoại này, also on the back of this card that we handed out. nó nói là chúng ta có cái số điện thoại trên phía trên đó quý vị, và ở trong cái tờ giấy mà quý vị thấy ở trong cái phát ra ngoài đó. This card tells you in English and Spanish. Sorry, I don't have Vietnamese. Thì cái này nó chỉ có 2 cái ngôn ngữ thôi, tức là cái tiếng Mễ và tiếng Anh thôi, mà không có tiếng Việt. But tells you the things you need to bring with you to an appointment. Nhưng mà nó sẽ báo cho chúng ta biết chúng ta cần cái giấy tờ gì mà chúng ta phải mang đến khi mà đi đến mà làm đơn đó. If you call the number, we will talk with you about the locations of where you could make an appointment. Và nếu mà chúng ta gọi cái số trên đó, quý vị ghi cái số đó, rồi gọi đó thì người ta sẽ chỉ cho mình nơi nào chúng ta có thể đến để mà nộp đơn tại chỗ. If you need language assistance, though, at this point, you will need to bring someone that can translate. Nhưng mà ngay trong lúc này nếu quý vị thật sự mà cần đó thì có thể quý vị cần có một cái người biết nói tiếng Anh để đến nữa để giúp cho quý vị nữa.
We hope to work with Boat People SOS in the future to have some assistance in your language. Và bạn nghĩ là tương lai bạn có thể làm việc với Boat People SOS thì có những cái người mà có thể mà giúp mà nói tiếng Việt được đó để giúp quý vị. If you currently get your health care through the THVN clinics, North County, Bailey's, or South County, they also have certified application counselors that can assist you. Nếu quý vị đi khám những cái nơi mà khám miễn phí ở những cái vùng đây, ví dụ như ở Bailey Clinic hay là cái người South County Clinic, thì quý vị có thể ở tới đó cũng có những người mà giúp quý vị có thể làm những cái đơn này được. Họ cũng có những người ở đó. Or if you get your health care at ONSI or Greater Prince William Community Health Center or HealthWorks. Those are our federally qualified health centers, and they too have people that can help you. Cũng có những cái địa điểm khác, ở những cái nơi khác thì quý vị cũng có thể đến để chúng ta có thể có những người mà có cái khả năng để giúp chúng ta làm đơn tại chỗ như vậy. Questions or confused? Bây giờ bảo quý vị hỏi quý vị có thực sự có cái câu hỏi nào hay không? Thì this is cái giờ này chúng ta được quyền hỏi, quý vị có những vấn đề gì thì xin mời anh Hùng hướng dẫn quý vị, ông bà chị em có hỏi nào lần lượt hỏi. So you want to sit down? Sure. Sit down. Rose, do you want to sit down? Sorry, James, I was not here, so. Dạ, thưa quý vị, như chúng ta đã nói hồi nãy đó, sau phần trình bày của tất cả những chuyên viên rồi đó thì chúng ta sẽ có những cái câu hỏi nào thì chúng ta có thể vui lòng cho họ biết và họ sẽ cố gắng trả lời cho quý vị. Thú thật mà nói đó, cái vấn đề này ra nhất là vấn đề Obamacare đó thì rất là có thể nói là rắc rối, và coi tới giờ này cũng mọi người cũng giống như đang ở giữa tầng mây hết trơn rồi. Thành ra nếu mà trường hợp quý vị có những câu hỏi gì thì xin đặt ngắn gọn và thật nhanh để cho người khác có cơ hội hỏi. Quý vị đồng ý không ạ? Vâng, bây giờ thì bắt đầu ạ. Ai có câu hỏi xin vui lòng giơ tay lên, chúng tôi đưa micro tới tận nơi. Chào mời chị trước. Chị thứ hai nhé. So anyway, here the first one. Xin chào cô, xin chào bác sĩ. Cho em hỏi, nếu mà em vào tham gia chương trình Obama này thì cái bảo hiểm này nó đi toàn ban hay không? Là điều thứ nhất. Còn điều thứ hai á, gia đình em lo income rất thấp thì chắc là em phải nhờ sự trợ giúp của tư vấn. Thì nếu mà đóng tiền như vậy á, em cho thí dụ đóng tiền là 124 đồng. 124 đồng này là của một người hay là của cả gia đình? Và điều thứ ba này là chồng em đang vào chương trình uống thuốc miễn phí về viêm gan CVB. Thì nếu mà em vào cái chương trình Obama này á thì chồng em có ảnh hưởng gì cái thuốc mà uống thuốc miễn phí hay không? Đó, em chỉ nêu ra 3 câu hỏi như thôi. Cảm ơn chị. Well, the question is, she's belonged to a very poor family. And now the question is, if she pay $144 a month, whether this insurance will cover in terms of the federal level or just state level. The second question is, she has a husband really right now using medication for chronic Hep B under the free program provided by the drug company. And she asking if she buys insurance now, whether this may affect the future of her husband, because they may not give her the free medication anymore for treating a chronic Hep B. So I'm not sure I understood the first question about the federal. The first question I think is really, she just wonder if she buys insurance now for Virginia, whether if she go to another state, is still really able to use that insurance or not. If you visit another state? Yeah. So if you visit another state, you are probably looking at out-of-network benefits, which means you're going to end up paying more when you travel out of state. Thì ý bà có nói là nếu mà mình mua bảo hiểm ở Virginia, nếu mà mình đi sang một cái bang khác, mình bệnh đó,
thì bắt buộc là sẽ phải trả cái tiền theo cái mạng, tức là ngoài cái mạng lưới, tức là out network, tức là mình phải trả tiền nhiều hơn mình ở trong cái tiểu bang Virginia. In terms of the affordability, I think I would encourage her to apply to see what she's eligible for in terms of the tax credit, or whether they fall in that Medicaid gap, which might be the case. Thì bà And muốn if nói, that's true, then she would still be wanting to use the PAC program for the medication. bà muốn nói là nếu mà thực sự phải làm đơn thử trước để xem thử ở trong mình ở trong một cái tiêu chuẩn là có thể được cái tiêu chuẩn của Medicaid hay không, hay là mình sẽ được một cái credit, tức là mình cũng được mua mà dựa theo cái credit, và từ credit đó thì mới biết được là trong tương lai họ có ảnh hưởng tới cái đề mà trả tiền thuốc để chữa cái bệnh gan hay không. I think I want to ask you that, okay, assume that she got a very, very low income for the whole family and $124 just for one person or for the whole, all for the whole family? In that scenario, Yeah. it was for the whole Mhm. family. For the whole family? Chị nghe rõ mà. Tức là có nghĩa là trong cái trường hợp chị đó, thật là income thật là thấp như vậy đó, thì 124 đồng đó có nghĩa là cho cả gia đình chứ không phải một mình một người. Vậy được không ạ chị? Nghe rõ mà. Rồi, cảm ơn. Hi, so I just actually enrolled my dad in the healthcare.gov just now, and we got his results back. What happens if the plans that is what he's eligible for is still too high? Because the prices, the lowest price that we have right now is $644. That's the monthly premium, and he has no income. So if he has no income, Right, that's the results that we got back just now with the eligibility. so it sounds to me like if he's got no income, I would assume the Then prices would be lower. no, and if he doesn't have income, then he falls into the Medicaid category. Okay. Which means he's probably in the Medicaid gap because he doesn't fall into the categories that can currently get Medicaid. So if you're reporting that he has no income, then he's not going to be eligible for a marketplace policy unless somebody else is going to be considering him on their plan. If you just enrolled him as a single individual and you projected no income, correct? Because the marketplace and the tax credits are only for somebody who has at least federal poverty level income. He doesn't have health insurance now. Right, thank you, Cindy and Rose. Yeah, Okay, he's thưa, probably in that Medicaid gap. cảm ơn chị. Xin hỏi ba kể nha. Okay, yeah. Is he all dependent on anybody's taxes? Not, I would have to start filing him under THVN, or how would it Yeah. Well, you can unless he meets the requirements to cover him as a dependent. Do you pay for more than 50% of his costs now? Yeah. So then he may qualify as a dependent for you. You have to look at the IRS regulations. All right, here the next question. Go ahead. Dạ, chào cô, chào bác sĩ. Phượng chỉ có hỏi một câu hỏi thôi. Là thí dụ như mình ở tiểu bang Virginia bây giờ thì mình mua cái bảo hiểm cho family của mình, nhưng mà con nó đi học college xa, chẳng hạn nó đi nó đi khỏi cái tiểu bang của Virginia thì cháu nó được cái bảo hiểm mang trong mình, hay là có cái gì để mà cô vào cho cháu không? Dạ. Well, she had a question. Yeah, cảm ơn. She planned to buy the insurance for her family, but the problem is she has the child and in college right now, and maybe had to go out of the state to study. The question is whether she can, the child can use that insurance card to use it in other state. If she has a child ready to go to college. Again, it depends on what the out-of-network benefits are on
on that particular insurance policy. For most college students, they should try to come home when they need most of their health care and only use that for emergency. Bà nói là nếu mà con mình mua cho con đó, thì nếu mà qua tiểu bang khác thì bà vẫn nghĩ là phải dùng cái network, là mình phải trả tiền cho những người bác sĩ không có ở trong cái network của mình thì phải trả tiền cao hơn. Còn nếu mà tốt nhất là nếu có chuyện gì phải trở về tiểu bang Virginia. You can also check the college to see if they offer a plan. Cũng phải check coi cái trường đó, xem thì cái trường đó họ có chấp nhận cái plan, cái bảo hiểm mà mình mua hay không nữa. Thanks. The next question. Tôi đã về hưu và hiện giờ đang sử dụng cái Medicare và Medicaid. Bà xã tôi thì đã 60 tuổi, không có income, không, cho nên không có khai thuế. Vậy có mua được bảo hiểm không? Hay là có cơ quan nào giúp đỡ? Well, he said he retired, and he retired, and he's get the Medicare and Medicaid. His wife's 60 years old, has no income, so there's no tax reports. He asking whether we have any other system that can help his wife to get the insurance. He's over 65. Right, so he has He's Medicare. retired, he had both, the Medicare and Medicaid. Right. His wife younger, 60 years old, has no income, housewife. So the question is whether we can have any other instrument that can help her to buy. They apply with right, so Social Security would account, and you should be able to apply for her based on your family income, which would include your income. Tức là bạn nghĩ là vẫn có thể làm đơn được, tức là anh phải khai thuế cái tiền lương của anh, và chị vẫn có thể xin mua trong bảo hiểm này dựa trên cái tiêu chuẩn là chị không có lợi tức nhưng mà anh có lợi tức, thì họ sẽ có cái tiêu chuẩn để cho mình mua. Because I would assume that you file your taxes together, and so it's based on what is on your income statement, or your income that's on your tax form. Vì khi mà anh làm cái tiền khai thuế chung thì cái chồng với vợ, thì ra khi mà mình đi mua bảo hiểm đó thì mình sẽ khai thêm cái lợi tức là của hai vợ chồng. Tôi thì cái tiền hưu thì nó quá thấp, cho nên đến khai thuế thì ta nói thấp quá khỏi cần khai. Đó, còn bà xã thì không có thôn gì hết. Vì vậy làm sao? Dạ. Well, he mentioned that because the income is so low, below the lowest levels, so he exempt from tax return. So right now he is in low level. So in calculating the income for the health insurance, it's not the adjusted gross income, it's what's called the modified adjusted gross income. So they count some additional types of income like Social Security. So he might want to open an account and file an application and see what comes back from the marketplace in terms of a decision about whether there will be anything available. Thì bạn trả lời là nếu mà thực sự mình không có income, không đi làm nữa, thì mình vẫn có thể nộp đơn khai, nhưng mà khai cái tiền mà mình lãnh, cái tiền Social Security đó, cái tiền mà mình lãnh được bao nhiêu thì họ tính như là một cái lợi tức của mình. Từ đó họ có thể xét để mà có thể cung cấp bảo hiểm cho chị. Ok. Ai? Cô phải không vào chứ?
gì nào có câu hỏi thì chúng ta phải chuẩn bị tư tưởng trước. Thì chúng ta sẽ còn có 20 phút nữa thôi, chúng ta phải chấm dứt. Cô đã câu hỏi như thế này. Okay. Cô nói rằng gia đình cô rất là nghèo phải không? Income thấp. Okay. Hai vợ chồng bị bệnh phải không? Không có, hai đứa con bị bệnh. Hai đứa con bị bệnh. Một đứa thì có thẻ Medicare. Một đứa thì một em đó có thẻ Medicare, một em đó thì đang học cho Dòng sinh nó mới mua bảo hiểm Vietnam và mình làm đơn á, có cần ghi vô hai đứa không? Okay. Thì bây giờ nếu mà trường hợp như cô apply đó thì có cần add hai đứa nó vào hay không? She's raised the question is she's a very poor family and she had 2 children. So one is just entered college, and I think the student buy insurance. The other one is younger, is very sick. Now she asking whether when she want to enroll into the Obamacare, whether she have to declare that the children's one is buy insurance, the other one is not having insurance or not. How they can put into the application. She has 2 children. And one of them has Medicaid already? Yes. I think so. One is very sick, have Medicaid. The other one is enrolled into college, bought an insurance, Aetna, and now only 2 husband and wife, and they want to buy the insurance. So they would apply in time. In this regulation, people will, within families, will have different plans. So she would apply as a family of 4 to count for the income and look at what the tax credit, but you only have to purchase the plan for the 2 people. Và nói là mình sẽ phải khai giống như gia đình 4 người. Thì nhưng mà khi mình nộp để mua đó thì chỉ mua cho 2 vợ chồng thôi, nhưng mà phải khai cái lợi tức chung của 4 người để người ta tham thử, người ta cái khấu trừ được mình được bao nhiêu, giảm được bao nhiêu. Nhưng mà khi mà nộp đơn đó thì nộp đơn chồng với vợ thôi chứ không có. Thưa cái câu hỏi kế tiếp á, thì tôi xin đại diện cho tất cả tôi hỏi câu hỏi này chắc quý vị cũng có quan tâm như tôi. Tức là có một số người đã thử rồi, thử apply vào trong cái website đó. Thì ví dụ như bây giờ nói ông A đó, ông mỗi tháng giống gần những trường hợp của 3 cái cô mà có đỏ đây nè. Tức là mỗi tháng ví dụ như ông bây giờ đang trả 200. Đùng một cái sau khi ông vào trong cái system đó ông chọn rồi đó, khai rồi thì cái nó gửi về cái kết quả là 600. Đến khi quay trở lại đó thì cái insurance của bên kia đó, của ông ta đang có 200 đó, mỗi tháng đó, nó cancel ông mất. Quý vị có nghe cái trường hợp đó bao giờ chưa? Có. Đúng không ạ? Đâu có bị có ưu tư về cái câu hỏi đó mà. Okay, my question for you. Okay, for example, and it's happened to many people before. For example, right now with my premium at $200, right? So I would go to online, apply online anyway. So what just happened? They will come back and let me know that I need to pay the premium for under Obamacare, the $600 a month, or maybe more than $200 premium I already have. So the next thing happened, that my old insurance company, they will send me the cancellation for my previous insurance. You heard about that, right? Right, but the So what happened now? The cancellations are because your policy does not meet the requirements of the new regulations. Right. So the 10 essential benefits. Right. So Virginia did not make a decision, nor do I think they're going to, about when Obama came back and said some states that they should let those policies be in effect for another year. Virginia has not agreed to that. Right. So you would then need to go on the marketplace and apply and look at whether you're eligible for any of the tax credit. You can also go to a broker, insurance broker, that might be able to find some options for you.
But anyway, off the but marketplace. here's the problem. If your insurance, if you're too high, income's With too my high. existing premium right now at $200, that I can afford, right? But if I need to go to apply for a different insurance company under Obamacare, so I need to pay more for something I do not need. Quý vị hiểu tôi nói như vậy ạ? Tức là có nghĩa là tôi 200 đồng một tháng đó thì tôi ok, là tôi chịu được. Nhưng bây giờ với under Obamacare đó thì tôi phải lên tới 600 đồng một tháng hay 500 đồng hay 300 đồng một tháng. Mà với những cái điều kiện của Obamacare đó, mà thật sự trong đó có những cái requirement mình không có cần. Quý vị hiểu tôi nói không ạ? Thì như vậy thì cái gì đó sẽ xảy ra? See what happened now? That's the way the law was structured. See? That, let me say it to you and I share with everybody over here. That's what most of us over here worry about. Because that's why they do not try to go online, apply for those things, and they don't want to open an account because they're afraid that something happened. The next thing, maybe a couple of days later, the cancellation sent to me by my previous insurance company. The marketplace does not connect at all with the cancellations. The cancellations are happening directly from the insurance company. They are not connected to the marketplace. But we do not do anything related to the previous insurance company at all. But if they're sending you a cancellation notice, it's because it's getting close to January. No, it's not connected to the marketplace. It's connected to the law, but it's not connected to what you've applied for on the marketplace. It is not. There is no connection there. Excuse me, let me explain to people. I think it's just a little bit confusing. Bây giờ anh Hùng đưa ra một ý kiến là hiện nay có những cái người mua bảo hiểm với cái giá rẻ là 200 đồng một tháng. Ví dụ như vậy. Thì bây giờ nếu mà vô cái Obama thì bắt buộc phải đóng tới 600 đồng một tháng. Lý do tại sao mà trở lại mua bảo hiểm cũ nó không bán nữa là tại vì theo ý của bà Daisy thì cái bảo hiểm mới đó, bảo hiểm cũ nó không có đạt đủ tiêu chuẩn để mà trả cho những chi phí về phòng bệnh cho cái người mua. Theo ý bà nói là cái 10 điều nãy quý vị nhớ, tức là phải được khám cái này khám cái nọ, tức là khám hàng năm, được khám chú khám được dân. Những cái bảo hiểm mà bán giá rẻ họ không có hội đủ tiêu chuẩn đó, thành ra họ hủy bỏ, không có bán bảo hiểm cho mình. Thì bây giờ muốn mua bảo hiểm mới, có những cái tiêu chuẩn mới mà lo đầy đủ hết thì phải trả giá cao. Thì đó là vấn đề băn khoăn của anh Hùng, làm thế nào mình có đôi khi mình không có nghĩ là mình cần nhiều như vậy, bây giờ phải trả tiền nhiều như vậy. Thì tôi biết là thực sự có ai có thể trả lời cái câu hỏi đó không? The next case like this, for the young, very young people, just go to college, and they do not need the whole thing. They don't need many different things. They can buy a catastrophic plan. Right. But that's what I want to tell you that right now, even right now with my daughter, she paid $92 a month. But they can also go and get a plan if the college offers a health insurance plan. Most of those are qualifying for the minimal essential coverage for the regulation if they get it from the college. Or they can buy one of the catastrophic plans. And if they're that young, they can get a plan for under $150. Thì cái câu trả lời cho Or bà they can là stay on parents' insurance Oh, until that's they're right. 26. And they can stay on their parents' plan too. anh Hùng đưa ra cái vấn đề là những sinh viên bây giờ họ cũng phải trả tiền mua bảo hiểm giống như là con của anh đó thì phải trả gần 90 mấy đồng một tháng. Thì bây giờ mấy bạn nói trả lời là nếu mình không có nhiều tiền đó thì mua những cái bảo hiểm mà chỉ trả những cái tai nạn mà khẩn cấp nó xảy ra thôi, catastrophic thôi, có chuyện gì khẩn cấp thì mua cái đó thôi. Và là mình có thể liên hệ tới cái trường đó, họ bán bảo hiểm cũng có đầy đủ tiêu chuẩn thì mua ở tại cái trường học đó. Cứ tạm thời hiểu như vậy đi. Dạ bây giờ nhường lại một cái câu hỏi khác cho anh. Ok. Trước tiên thì em có lời là cảm ơn ban tổ chức, cảm ơn chị Sáng và các quý vị đã đến đây để có buổi họp ngày hôm nay rất là bổ ích cho cộng đồng người Việt Nam. Cái gì cái câu hỏi của em là xin hỏi là trước đây năm trước thì em có bảo hiểm tại em đi làm,
sau đầu ra 4 tháng đầu á, thì em không còn việc làm, nhưng mà sau 4 tháng á, 4 tháng thì em đã coi như không đi làm nữa, tức là em không có income. Giờ là em không có một cái quyền lợi gì hết, và em cứ có vô trong website để apply, trong website người ta hỏi income của em là bao nhiêu để người ta cao, người ta bán insurance, thì em không có income thì người ta nói là người ta cao không được, thì em có question đó hỏi rồi cái điều gì Cảm ơn anh. Here's a question is in his case scenarios, for the last 4 months he was laid off, unemployed, has no income. When he tried to enroll into the Obamacare, the question is he needs to answer this, how much income he has, and he said it's no income. So I think he could not go through with that answer, right? So you may have no income now, but it's based on what you think your income will be in 2014. So if you expect that you're going to look for work and get a job, you can project what you think you might make to be able to qualify. You then have to, if you don't get a job or do get a job, need to go back in and make an adjustment on your account for what's actually happening, so that you don't end up getting, having to pay more or less when you file your taxes, when it's reconciled. Thì bà nói là chỉ có một cái kết đó, là mình phải dự kiến trước cái tiền lương của mình trong năm nay. Nghe là mình không có tiền, nhưng mà mình nghĩ là mình sẽ sẽ đi kiếm việc làm, và mình cứ dự trù trước là khoảng bao nhiêu. Mình có rắc rối là nếu mà cuối năm đó mình không có gì ở công việc làm thì phải đi vô trở lại cái website đó để mà trả lời cho họ biết là mình vẫn không có việc làm, vẫn không có income, để người ta có thể điều chỉnh lại cái mình, nếu không thì mình sẽ phải trả cao. Thì đó là cách trả lời của anh nha. Có ok không? Ok, cảm ơn chị. Hello. Thank you for coming today. We learned a lot about Obamacare. Có một cái question là nó rất là rare. I have my brother who works in a restaurant with very low minimum pay, and he did not buy insurance at all. When he gets sick, he goes to Dr. Sang and he just charges cheaper. But he went to a website for Obamacare. He applied. He got fined. So he did not have insurance for a couple of years. I don't know what's wrong for the Obamacare, because he did not have insurance at all, because he got very low, pay and low income, and he said he can't afford to buy the insurance. So he did not buy insurance at all. A couple of years, I don't know how many years. But now he did Obamacare. He went online. He asked for a couple of people help him to get enrolled. But they get back. They have to pay fine because he didn't have insurance before. So what's the haps? There is no fine. They said they have to pay fine without insurance for a couple of years. No, that's not how this is working. So did he apply on healthcare.gov? So this is something else people need to be aware of. There is some fraud going on, and there are unscrupulous people trying to get people to enroll in products that are not part of healthcare.gov. So people need to make sure. I don't know if that's what he applied for, but there is no fine, there's no cost for not having insurance in the past. So you would want to check and see if he went to healthcare.gov. Dạ, thưa tất cả quý anh chị đó, là chị bé đây có hỏi một câu hỏi như thế này, là có một người quen đó đã làm việc rất là thấp ở trong cái tiệm ăn, và bao nhiêu năm nay là không có insurance, thì thật sự mà trong cái cộng đồng mình cũng biết trường hợp nó xảy ra rất là nhiều. Thì bây giờ đó
nhào vào cái Obamacare này thì apply thì cuối cùng thì nói rằng bị phạt vì đã không có đi insurance trong những năm qua. Thì bà Cindy nói rằng cái chuyện đó không có thể xảy ra, và đồng thời đó mình không cãi cọ vô ích, và chỉ là bà muốn lưu ý với tất cả quý vị rằng, và chúng tôi cũng biết cái chuyện này là rất rõ, vì nếu quý vị ở đây biết tôi thì tôi sinh hoạt rất nhiều trên internet. Vì vậy cho nên đó, có những cái chuyện người ta nhân cơ hội này, nó có những cái tổ chức nó rất là ma quỷ, và nó nhân cơ hội đó nó sẽ xen vào những cái vấn đề insurance của quý vị apply online đó, và nó sẽ làm tiền quý vị, và nó làm tiền một cách, và nếu quý vị không biết đó thì rất là nguy hiểm, vừa tốn tiền vừa hại thân, và đồng thời một số những cái information quý vị mà cung cấp cho nó đó, nó sẽ sử dụng sau này để làm hại quý vị cho một cái credit trong tương lai. Vắn tắt và rõ ràng là như thế. Quý vị có hiểu được tôi nói không ạ? Dạ, cảm ơn. Next. Chị xin chờ để anh kia có ý hỏi một chị. Kính thưa quý vị, bây giờ tôi có đặt một câu hỏi về cái trường hợp của tôi là thứ nhất là tôi có Medicare, bà xã chỉ có một bà xã đi làm thôi, mà bà xã có insurance bảo hiểm nhân thọ. Bây giờ muốn mua cái Obamacare đó thì mua được hay không, hoặc là có ảnh hưởng gì tới Medicare cho người? Không có insurance health. The question is, the patient is currently is having Medicaid. His wife is working but has no insurance, and she plans to buy insurance. His question is whether when she buys insurance it may affect the Medicaid that he's receiving right now or not. Well, basically, it's the case like this. He has insurance, Medicaid, because he's disabled, and his wife really is working now, has a living income, and she tried to buy her own insurance. It won't affect his. Yeah. We expect that families will have mixed categories. If you're eligible for Medicaid, you keep your Medicaid, and then she can apply for the marketplace health insurance. The other issue is he's concerned because his wife has, I think, has bought the life insurance. Life insurance means that they have, yeah, they have some kind of fund for life insurance. Sometimes whether the insurance they consider that's money or not or income. I don't think so. I don't think life insurance counts. Nó nói là thực sự nếu chúng ta có mua bảo hiểm nhân thọ đó thì thực sự không có tính như là cái lợi tức để mà trong vấn đề mua bảo hiểm. Dùng Seven Corner để giúp quý vị trong ngày thứ Bảy, tuần 7 tới và tuần 7 tới nữa, tức là 2 tuần lễ, thì quý vị sẽ gọi cái số mà 571 đó trong tờ giấy đó để xin gặp để mà được giúp đỡ trong ngày thứ Bảy đó quý vị.